Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Hôm nay video sẽ là những cái kiến thức hơi khô khan một chút. Hiện tại là đang vào hè, trời rất là nóng. Nhiệt độ lạnh hoặc là ấm ảnh hưởng như thế nào đến kết cấu bột, cũng như là kết cấu bánh thành phẩm cuối cùng. Có bạn comment nói với Phương là tại sao Phương dùng nước đá lạnh để nhồi bột. Như vậy thì men nó không nở được thì chết men làm sao? Có đúng như vậy hay không? Về nguyên tắc chung thì khi mình nhồi bột làm bánh mì, bánh bao, có những cái yếu tố ảnh hưởng đến nhiệt độ của bột nhồi. Trước tiên là nhiệt độ chất lỏng. Chất lỏng ở đây Phương nói là gồm có nhiệt độ của trứng, sữa hoặc là nước mình cho vào trong công thức, nhiệt độ bột khô và nhiệt độ phòng. Trong quá trình nhồi thì theo lý thuyết luôn có một lượng nhiệt ma sát tạo ra thì trung bình sẽ là 6 độ C. Nếu mà các bạn muốn tính được nhiệt độ bột sau khi nhồi là bao nhiêu, mình có một cái công thức chung. Nhiệt độ nước thí dụ ở đây là 3 độ C, bột 25 độ C, nhiệt độ phòng 26 độ C. Tổng cộng mình sẽ có 54 độ C. Chia ra 3 trung bình sẽ là 18 độ C. Cộng thêm 6 độ C lực ma sát thì nhiệt độ nhồi cuối cùng là 24 độ C. Vì sao Phương lấy cái mốc 24 độ C? Vì đây là cái nhiệt mà giúp cho gluten tạo được cái mạng lưới dày và dai tốt nhất. Bột không quá nóng. Vì vậy men trong quá trình nhào bột thì nó sẽ chưa được kích hoạt quá mạnh mẽ. Nó chỉ được nên hoạt động trong quá trình ủ khi mà cái giàn giáo gluten đã thực sự là vững chắc. Bây giờ mình sẽ tính ngược lại nhiệt độ nước mình cần dùng. Thí dụ như mục tiêu nước của mình là 24 độ C sau khi nhồi, trừ đi 6 độ C lực ma sát là còn 18, nhân với lại 3 là 54 độ C. Trừ nhiệt độ bột và nhiệt độ phòng thì mình sẽ ra 3 độ C là nhiệt độ nước mình cần dùng. Bây giờ mình lấy tiếp một cái ví dụ ở những nơi có khí hậu rất là nóng hoặc là vào hè. Các bạn dùng nước ấm nhiệt độ 30 độ C cộng với nhiệt độ phòng, nhiệt độ bột thì cộng thêm lực ma sát. Cuối cùng nhiệt độ bột của bạn là 34 độ C. Với những dòng bánh có hàm lượng bơ cao như là bánh mì hoa cúc, panettone này, ở nhiệt độ 34 độ C, bơ sẽ tan hoàn toàn. Mình sẽ không thể nào nhồi được một cái khối bột dai dẻo như trên màn hình các bạn đang xem. Nếu các bạn làm một cái công thức có bột cái thì các bạn phải luôn tính cái nhiệt độ của bột cái nữa nha. Thí dụ như cái nhiệt mong muốn của mình là 24 độ C trừ 6 độ C lực ma sát còn 18. Thay vì nhân 3 mình phải nhân 4 do là mình có 4 yếu tố ảnh hưởng đến nhiệt độ bột. Cuối cùng thì nhiệt độ nước cần dùng là 16 độ C. Ở đây hôm nay Phương sẽ thử nghiệm hai cái mẻ bánh mì. Công thức chỉ là căn bản thôi, đừng có tính đến cái thành phẩm nha. Nhiệt độ nước Phương sẽ dùng trên lệch. Cái mẻ đầu tiên Phương sẽ dùng nhiệt độ lạnh lấy từ trong tủ lạnh, có nhiệt độ là khoảng 9 độ C. Cả hai cái công thức này cùng một lượng bột, lượng bơ, lượng men, chỉ khác nhau về nhiệt độ nước thôi. Phương sẽ cho nước vào trong bột khuấy đều. Hôm nay mình sẽ nhồi tay. Vì lượng bột khô Phương thử nghiệm chỉ khoảng 100 g thôi. Lực ma sát tạo ra, để cho các bạn hiểu lực ma sát là gì, đó là cái lực nếu các bạn nhồi máy thì đó là cái lực khi mà bột tiếp xúc với lại cây nhồi thành thau bột nhồi, cũng như là cái khối bột tiếp xúc với chính nó nữa. Còn nếu bạn nhồi tay thì đây là cái lực của lòng bàn tay cũng như là cái nhiệt cơ thể của mình. Nhiệt cơ thể của mình trung bình là 36, 37 độ C. Phương sẽ bấm nút và cho các bạn xem là đến khoảng bao lâu thì mình sẽ nhồi được một cục bột đạt. Sau 10 phút thì cục bột đã tương đối thành khối, chưa được dẻo dai lắm nhưng mà đã không còn cái độ dính và nhớp nháp như ban đầu nữa. Phương tiếp tục nhồi đến khi bột có độ dai dẻo hơn. Khối bột này là chưa hoàn toàn là chuẩn nha các bạn, nhưng mà mình chỉ nhồi đến đây rồi mình sẽ tiếp tục nhồi cái mẻ bột thứ hai. Phương đo nhiệt độ bột nhồi lúc này là khoảng 26 độ C. Không phải là 24 độ C do là mình dùng nước không phải là lạnh 3 độ C như trong lý thuyết từ đầu Phương hướng dẫn, mà mình đã dùng 9 độ C. Bây giờ mẻ bột thứ hai Phương dùng nhiệt độ là 30 độ C, là nhiệt độ ấm ấm nhẹ. Cũng có thể đây là nhiệt độ các bạn lấy trực tiếp từ vòi nếu mà bạn ở nơi xứ nhiệt đới, mùa hè đang oi bức. Sau 12 phút thì Phương thấy khối bột này chưa có tạo thành cái độ dai dẻo như là Phương nhồi cái mẻ bột đầu. Tiếp tục nhồi tiếp đến khi đạt độ dai. Thì Phương thấy là mình phải nhồi đến khoảng phút thứ 15. Nhiệt độ bột nhồi bây giờ là gần 29 độ C. nhiệt độ bột cao hơn tất nhiên là men sẽ được kích hoạt và nở nhanh hơn.
Hai khối bột tuy là khác nhiệt độ nước, thời điểm bắt đầu nhồi bột chênh lệch nhau, tuy nhiên là khối bột mình dùng nước lạnh có thời gian nở lâu hơn thì cái giàn giáo gluten, mạng lưới gluten nó tạo ra được vững chắc hơn. Bột có được cảm giác như là rất là mịn vì nó được ủ lạnh và ủ chậm hơn. Bây giờ Phương sang bước tạo hình. Hôm nay mình làm 2 ổ bánh mì Việt Nam chỉ với cái công thức căn bản. Không có bột cái, không có vitamin C hoặc là phụ gia. Ổ nằm chính giữa sẽ là cái ổ ủ lạnh, còn cái ổ ngoài cùng là ổ Phương dùng nước nhiệt độ 30 độ C. Bây giờ mình sẽ mang đi ủ và mang đi nướng. Sau đó Phương cho các bạn xem thành phẩm nó có khác biệt gì nhau không ha. Ổ nằm bên tay trái của Phương là ổ dùng nước nhiệt độ lạnh. Cảm giác nở của nó phỏng phao hơn một chút, nó tròn trịa hơn. Không biết là nhìn qua màn hình các bạn có thấy rõ sự khác biệt hay không. Bây giờ Phương cắt bánh ra và mình cùng so sánh ruột bánh nha. Ruột bánh với cái nhiệt độ nước lạnh, cảm giác nó mịn hơn, bọt khí nó nhỏ hơn. Còn ổ bánh dùng nhiệt độ ấm thì những cái lỗ khí to hơn. Ruột bánh cảm giác nó thô hơn một chút. Đây là ổ bánh nước lạnh. Ruột bánh cảm giác như nó mềm mịn như tơ, như là bông gòn. Phương cho các bạn xem về lý thuyết và cái cách tính thôi, để các bạn biết. Nhưng không phải lúc nào các bạn làm bánh cũng đem máy tính ra ngồi tính đâu. Chỉ cần các bạn nhồi những cái dòng bánh mì Việt Nam, bánh mì vỏ giòn hoặc là bánh mì sandwich, mình cần nhiệt độ lạnh là được. Để mình trừ hao cái lực ma sát tạo ra trong lúc nhồi bột. Hoặc các bạn có thể dùng luôn cả nước đá lạnh. Nước đá lạnh sẽ giúp cho men hoàn toàn không hoạt động trong quá trình nhồi, mà nó chỉ được tác động và nở, tạo khí CO2 trong quá trình ủ. Vì vậy, một số bạn lo sợ rằng dùng nước đá lạnh sẽ khiến cho men chết là không đúng nha. Tuy nhiên, mình chỉ áp dụng với những cái dòng bánh tạo độ dai như bánh mì vỏ giòn, bánh mì Việt Nam, panettone hoặc là bánh mì Hoa Cúc. Còn bánh bao thì các bạn nên dùng nhiệt độ ấm trên 30 độ C. Vì bánh bao mà cần thời gian nở quá lâu, gluten mạng lưới quá dày đặc thì nó lại sẽ bị chai. Cũng như là việc mình không bao giờ nên ủ bánh bao lạnh qua đêm. Có một lưu ý nữa là các dòng bánh dùng thêm bột nguyên cám. Bột nguyên cám lại thích cái nhiệt độ nước ấm để nó hút nước và có độ nở tốt hơn. Video thử nghiệm hôm nay thì Phương không có đi đến cái mức cực đoan là dùng nước quá ấm và nhiệt độ phòng quá nóng. Nhiệt độ phòng bên Phương hiện tại chỉ mới có 22-23 độ C thôi. Nên cái thành phẩm so sánh giữa cái việc dùng nước ấm và nước lạnh nó không có quá chênh lệch. Nhưng mà Phương nghĩ rằng các bạn hiểu những cái thông điệp Phương muốn chia sẻ trong video clip ngày hôm nay. Phương cảm ơn các bạn theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.